Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Tuần này, Hana xin gửi tới cô bác, anh chị và các bạn một món bánh làm từ bột gạo và bột năng. Công thức thì rất là đơn giản, mà cách làm thì cũng rất là nhanh, nhưng thành phẩm thì vô cùng ngon. Bột bánh thì mềm tan trong miệng, phần nhân bánh thì đậm đà, kết hợp cùng với hành ngò, đậu phộng sẽ mang đến cho cô bác, anh chị và các bạn một món ngon cuối tuần. Trước tiên, mình sẽ đi chuẩn bị phân bột. Hana sử dụng 95g bột gạo, 25g bột năng, 1/4 muỗng cà phê muối và 300ml nước. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên và để khoảng 20 phút cho bột nở. Trong khi chờ bột nở thì mình sẽ làm nhân ăn kem. Hana sử dụng 5g nấm mèo. Mình sẽ cho một ít nước ấm vào và ngâm cho nấm mèo nở. Sau đó rửa thật sạch và cắt nhỏ. Bắt một cái son nhỏ lên bếp. Cho vào son 1 muỗng canh dầu ăn, 1 muỗng canh dầu màu điều. Mình sẽ đun nóng phần dầu này lên. Sau đó thêm vào 2 muỗng canh hành tím băm, 1 muỗng canh tỏi băm. Mình sẽ phi thơm hành tỏi. Khi hành tỏi vàng và thơm thì cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ cho hết phần nấm mèo cắt nhỏ vào và mình sẽ xào thơm phần nấm này, sau đó trút ra chén để qua một bên. Mình làm vậy thì phần hành tỏi không bị cháy khét và phần nấm mèo ăn có mùi thơm, không còn mùi hôi của nấm. Cho son trở lại bếp, thêm vào 30g mỡ heo cắt hạt lựu nhỏ. Mình sẽ xào cho phần mỡ này tươm ra cho có mùi thơm. Và cho lần lượt 100g thịt heo băm, 50g tôm lọc vỏ và băm nhuyễn, 30g cà rốt cắt hạt lựu. Mỗi lần cho vào, cô bác, anh chị và các bạn dùng đũa đảo đều cho thịt, tôm và cà rốt săn lại. Và cho hết phần nấm mèo lúc nãy vào, đảo đều lên. Phần gia vị nêm vào gồm có 1 muỗng canh dầu hào, 1,5 muỗng canh nước mắm, 2 muỗng cà phê bột nêm ga và 2 muỗng canh lân đường cát. Mình sẽ đảo đều và nấu khoảng 5 phút cho gia vị thấm đều vô thịt. Sau đó thêm vào 500ml nước. Mình sẽ đậy nắp lại và nấu sôi. Để cho nước sốt có độ sánh lại, Hana sử dụng 2 muỗng cà phê bột năng và 4 muỗng canh nước. Mình sẽ khuấy đều hỗn hợp này lên. Khi hỗn hợp sôi thì lúc này cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ nêm lại một lần nữa cho vừa khẩu vị gia đình của mình nha. Sau khi nước sôi thì mình sẽ khuấy đều và cho từ từ hỗn hợp bột năng vào. Hana chia làm 3 lần. Mỗi lần cho thì mình khuấy đều lên và tiếp tục cho một lần nữa. Hana thấy làm như vậy thì ngon hơn là mình đổ một lần vào.
Nấu sôi trở lại thì mình sẽ cho hành lá và tiêu vào. Mình khuấy đều, sau đó tắt bếp. Phần hành lá và tiêu, cô bác, anh chị và các bạn cho nhiều hay ít tùy theo khẩu vị gia đình. Bột sau khi để khoảng 20 phút thì mình sẽ đun sôi 300ml nước. Khi nước sôi, mình khuấy đều hỗn hợp bột lên. Cho từ từ phần nước sôi này vào, mình vừa cho vừa khuấy. Và lọc qua rây cho bột mịn. Nếu có son đáy dày hoặc là son chống dính thì cô bác, anh chị và các bạn khuấy bột sẽ dễ dàng hơn. Mình làm vậy giống như mình đang lấy trung bột. Phần bột này sẽ ngon và mau chín hơn. Để cho bột bánh được mềm và ngon hơn thì Hana thêm vào 2 muỗng cà phê dầu ăn, khuấy đều lên. Bắt son bột lên bếp, mình sẽ khuấy ở lửa vừa. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng đũa bếp hoặc là đũa ăn cơm mình khuấy cũng được. Mình sẽ khuấy liên tục ở lửa vừa cho tới khi bột hơi sánh lại ở dưới đáy son thì mình hạ lửa nhỏ. Tiếp tục khuấy như vậy cho tới khi bột sệt và dẻo lại là đạt. Thời gian khuấy tổng cộng của Hana là khoảng 15 phút. Với lượng bột và lượng nước như vậy, Hana cảm thấy rất là vừa ăn, dẻo mịn và mềm tan trong miệng. Phần bột này ăn không hết, mình để trong tủ lạnh qua ngày vẫn mềm, không bị cứng. Bây giờ mình sẽ chuẩn bị phần nước mắm ăn kèm. Hana sử dụng 50g đường cát, 50g nước mắm, 100ml nước nấu chín để nguội. Mình sẽ khuấy đều lên cho đường tan. Sau đó thêm tỏi, ớt băm vào, nhiều ít tùy ý cô bác, anh chị và các bạn theo khẩu vị của gia đình mình nha. Múc một ít bột cho vào chén. Thêm vào một ít nước sốt lên trên. Chan một ít nước mắm. Một ít ngò hành cắt nhỏ. Và thêm hành phi, đậu phộng rang giã nhỏ. Món bánh này Hana ăn thấy rất là ngon và hương vị gần giống như bánh giò. Nhưng mà ở trên mạng Hana tìm hiểu thì đây gọi là món bánh đúc nóng của Hà Nội. Vì Hana làm không có nước dôi và phần bột thì mình quậy sánh đặc hơn, nên không biết mình gọi là bánh đúc nóng có đúng hay không. Bánh này ăn nóng hay lạnh cũng rất là ngon. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa cùng Hana làm xong một món ăn cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn mặn trên kênh Nấu Ngon cùng Hana Phùng vào thứ Ba và một món bánh trên kênh Cooking with Hana Phùng vào thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.